Xin kính chào quý phụ huynh và các em học sinh thân mến. Trong video này, thầy Tài xin chia sẻ một số điểm cơ bản về bộ môn AP Calculus BC. Những chia sẻ này bao gồm môn này dành cho đối tượng học sinh nào thì nên học AP Calculus BC. Thứ hai là để mà học được môn này với điểm số cao từ 4 đến 5 điểm, và đặc biệt là điểm 5, tại vì có một cái tỷ lệ rất là lớn như năm 2026 vừa rồi lên đến 46%. Những thí sinh dự thi môn AP Calculus BC thì đạt được điểm 5, một tỷ lệ rất là cao, tức là nó có tính cạnh tranh rất là lớn. Thì học sinh để đạt được điểm 5 cần dành bao nhiêu thời gian để học tập và luyện tập, bao gồm việc học ở trường, có thể là học kèm với gia sư, và việc tự luyện tập thì các em nên phân phối thời gian thế nào. Đó là nội dung chủ yếu của bài chia sẻ này. Cần những nền tảng nào, những kiến thức nền nào thì các em có thể sẵn sàng cho cái khóa học AP Calculus BC này. Thứ nhất đó là đối tượng học sinh nên học AP Calculus BC. Đây là một chương trình khá là nặng dành cho năm học đầu tiên ở đại học, và nó yêu cầu học sinh phải nắm được các cái chủ đề này: algebra, geometry, trigonometry, analytic geometry, polynomial, exponential, logarithmic, etc. Và học sinh cần phải có nền tảng vững chắc về algebra, function, trigonometry, lượng giác và pre-calculus thì mới có thể học được môn này. Thông thường lộ trình để mà học môn AP Calculus BC thì là chúng ta nên học pre-calculus trước. Nhưng mà nếu như có một số học sinh mà chưa học môn pre-calculus này nhưng mà đã học chương trình toán về đạo hàm và tích phân, cũng như là toán thông thường ở lớp 10 và 11 của Việt Nam, thì cũng phần nào là có thể học môn AP Calculus BC. Tuy nhiên phải lưu ý rằng là trong cái khóa pre-calculus này, nó cũng bao gồm nhiều cái chủ đề mà chương trình của Việt Nam không dạy, hoặc là dạy không có được đầy đủ như là chương trình pre-calculus. Do đó, nếu các em không học pre-calculus mà học thẳng vào AP Calculus BC thì sẽ gặp khá nhiều khó khăn. Chúng ta hãy nhìn một chút về những cái nội dung của chương trình pre-calculus này. Chương trình pre-calculus có 4 nội dung chính: polynomial and rational function, hàm số mũ và hàm số hữu tỷ; exponential logarithmic function, hàm số lũy thừa và hàm số logarit; trigonometric and polar function. Những cái hàm số khác bao gồm các tham số vector và metric. Thì phần vector metric này chương trình Việt Nam nói chung là toàn bộ cái unit số 4 này, và bao gồm cả phần polar function, thì chương trình Việt Nam dạy không đầy đủ. Tiếp theo là những nội dung được bao gồm trong chương trình AP Calculus BC. Nó gồm có 10 unit này. Thứ nhất là limit and continuity, giới hạn và tính liên tục của hàm số; differentiation, đạo hàm của hàm hợp, hàm số ẩn, hàm số đảo, hàm số nghịch. Thì như là quý phụ huynh có thể nhìn thấy ở cái mô tả này, thì người ta cũng bao gồm cái thời lượng dự kiến dành cho mỗi một unit. Ví dụ như unit cuối cùng này, nó là 4 cho đến 5 tuần học. Đây là nội dung cover ở trường, recommended cho giáo viên. Nhưng mà học sinh thì tất nhiên là tùy vào cái năng lực, cái kiến thức nền tảng, khả năng học của các em, thì cái thời gian các em phải dành ra để tự luyện tập thêm nó sẽ thay đổi khác nhau. Nhưng mà thông thường sẽ là tối thiểu với cùng một khoảng thời gian, với cái thời gian khuyến nghị ở đây có nghĩa là ở trường người ta học 3 tuần cho chủ đề này, và mỗi tuần thì khoảng 10 giờ đồng hồ, thì 3 tuần là 30 giờ, thì các em cũng phải dành tối thiểu 30 giờ nữa để tự luyện tập thì mới có thể đảm bảo là hiểu được bài, có được những kỹ năng đủ tốt để đạt được điểm 4 hoặc 5. Đây là một số mô tả khác về các nội dung cần phải nắm vững trước khi học môn Calculus BC. Đó là factorization, phân tích đa thức thành nhân tử; fraction, khả năng phân tách một cái đa thức hữu tỷ thành tổng của các đa thức; về hàm số mũ, logarit, kỹ năng giải phương trình và bất phương trình. Và tiếp theo là thời gian trung bình để mà học môn AP Calculus BC này. Với học sinh có nền tảng pre-calculus khá tốt, chúng ta hãy tạm
chú ý vào cái mục khá tốt này. Chúng ta tạm thời chưa quan tâm đến những học sinh rất là vững chắc về pre-calculus. Thì thời gian tự học sẽ khoảng tầm 100 đến 140 giờ. Thời gian học với gia sư thì có thể là từ 40 đến 60 giờ. Và tổng cả thời gian học ở trường, tự học và gia sư sẽ vào cỡ khoảng tầm 250 đến 320 giờ. Mình lấy giá trị ở giữa khoảng tầm 300 giờ đồng hồ. Trong đấy, quý phụ huynh có thể quan tâm nhiều nhất đến thời gian học với gia sư, khoảng tầm 50 giờ đồng hồ. Và rất là chú ý, chúng ta nên rất là chú ý đến việc là học sinh phải tự học, tự luyện tập thêm. Tại vì là học với gia sư sẽ hỗ trợ để giải thích những cái concept khó, sửa những lỗi sai của học sinh, phân tích chiến lược để làm bài, những lỗi sai thường hay gặp phải và cách trình bày bài thi. Gia sư không thể nào luyện tập thay cho học sinh được, và việc mà học sinh nhìn gia sư giải thích hoặc giải mẫu bài tập thì nó chỉ là một cái bước rất là cơ bản, mà việc quan trọng là các em phải thực sự hiểu được concept, hiểu được những cái quy luật toán học trong đó, biết cách phân tích đề bài, tự mình giải quyết được vấn đề sau khi để được gia sư hướng dẫn những cái kỹ năng đó. Tôi đang nhấn mạnh cái tầm quan trọng của việc tự luyện tập. Nếu như mà không có sự luyện tập thường xuyên thì cho dù là học với gia sư thời gian rất là nhiều thì các em e rằng cũng khó mà đạt được mục tiêu điểm 5. Phần tiếp theo của video này tôi xin giới thiệu với quý phụ huynh một cái kế hoạch học thiết kế cơ bản dành cho học sinh ở mức độ trung bình và khá, tức là đã có một nền tảng pre-calculus khoảng tầm 70 đến 80% so với mục tiêu. Tức là nếu mà đưa ra một đề thi pre-calculus để các em làm thì các em sẽ đạt được khoảng tầm 70% đến 80% mức điểm tối đa của bài thi. Thì cái kế hoạch này sẽ bao gồm nhiều mục. Đó là dự kiến về thời lượng học, bao gồm việc học ở trường, việc học với gia sư, việc tự học. Và đây là một cái tiến trình tổng quan theo theo tuần. Mỗi tuần thì chúng ta nên dành bao nhiêu thời gian để học. Đây là một cái kế hoạch cụ thể cho từng ngày trong tuần luôn. Và đây là ví dụ như vào giả sử rằng chúng ta bắt đầu học từ ngày 31 tháng 8 thì cái buổi đầu tiên sẽ là một buổi kiểm tra kỹ năng, những kỹ năng pre-calculus của học sinh, những cái chủ đề này, và thời lượng khoảng tầm 1,5 giờ của gia sư. Tất nhiên là các em tự học thêm và tự đánh giá năng lực của mình nữa. Đó thì chúng ta thấy rằng là kế hoạch này sẽ có đầy đủ những buổi học tutor plan, những thời lượng khuyến nghị trung bình dành cho việc học ở trường. Ví dụ như là 3,75 giờ, chúng ta làm tròn là 4 giờ học ở trường cho chủ đề về giới hạn của hàm số, về đồ thị, hàm số được cho bởi một bảng dữ liệu, và giới hạn một bên của hàm số. Thời gian học ở trường 4 giờ, thời gian học với gia sư 1,5 giờ, thời gian tự học 3 giờ. Đó thì một kế hoạch đầy đủ như vậy, và nó cho toàn bộ thời gian học sinh học nó sẽ vào khoảng 300 giờ đồng hồ, bao gồm toàn bộ thời gian ở trường, thời gian học với gia sư và thời gian tự học. Nếu chúng ta chia 300 giờ đồng hồ cho Nếu chúng ta chia 300 giờ đồng hồ cho 8 tháng hoặc 9 tháng học, tôi giả định rằng chúng ta học trong 8 tháng thôi, ngoại trừ ra những thời gian nghỉ lễ, nghỉ Tết, nghỉ Giáng sinh vân vân, thì mỗi tháng chúng ta cần phải học học sinh sẽ cần phải học khoảng 40 giờ đồng hồ, và chia ra cho 4 tuần trong tháng, có thể là dài hơn một chút, tại vì có tháng nó có thể dài đến 30-31 ngày. Thì giả định rằng 4 tuần thì mỗi tuần học sinh cần phải học từ 9 giờ cho đến 9,5 hoặc 10 giờ đồng hồ. Điều tiếp theo tôi muốn giới thiệu với quý phụ huynh và các học sinh đó là danh sách những tài liệu, những quyển sách được khuyến nghị bởi College Board để học môn AP Calculus BC này. Chúng ta thấy một cái list rất là nhiều quyển sách ở đây, và trong đó tất nhiên chúng ta sẽ ưu tiên những cái quyển ở trên cùng của Anton Howard và Dean Spencer Michael Brust. Những quyển này thì những quyển sách này thì tôi đã sưu tầm được một số quyển, đặc biệt là 2 quyển đầu tiên quan trọng nhất để được liệt kê. Đó là quyển Calculus của Hosteller và Edward. Ngoài ra thì rất là nhiều tài liệu khác. Thì
Chúng ta có thể download từ website này để phục vụ cho việc học môn AP Calculus BC, cũng như là sẽ luyện tập với những đề thi cũ các năm trước. Ví dụ như đề thi năm 2026 này được công bố miễn phí và hoàn toàn là công khai bởi College Board, thì chúng ta cần phải có một khoảng thời gian tối thiểu là 2 tháng để luyện tất cả những cái đề thi những cái năm gần đây. Tất nhiên là việc luyện thi nó sẽ xuyên suốt quá trình học với những đề thi cũ trong suốt quá trình học, chứ không phải là đợi gần 2 tháng trước kỳ thi thì mới luyện, mà 2 tháng đó là solidify để luyện tổng hợp tất cả những chủ đề mà học sinh đã học trong quá trình học để chuẩn bị sẵn sàng bước vào kỳ thi. Rồi, sau đây là phần tiếp theo của video này. Xin trình bày với quý phụ huynh và các em học sinh một bài giảng mẫu về một cái câu hỏi trong đề thi AP Calculus BC năm vừa rồi 2026, câu hỏi số 1. Phần tự luận, free response questions. Male birds of a certain species arrive at the nesting area over a 30-day period. The rate at which the male birds arrive at the nesting area at the time t days is modeled by differentiable function m, where mt is measured in number of birds per day. Selected value of m are shown in the table. Your calculator should be in radian mode. Approximate m prime 7.5 using average rate of change of m over the interval from 5 to 10. Show the work that leads to your answer and indicate units of measure. This question is very straightforward because they already mentioned the thing we need to use, which is the average rate of change here of the function and the interval to apply. The value 7.5, the mid value of this interval. So just use what we already knew about this average rate of change. The m prime here is the function value at the upper bound 10 minus the value of the function at the lower bound 5, and then divided by the width of the interval, which is 10 minus 5. Here, we just need to substitute the value from the table into this formula. The M10 here, when the time is 10 days, there were 16 birds arriving at that place. So 16 is M10. And then when the time is 5 days, there were 7 birds arriving. So 16 minus 7, and the bottom is 10 minus 5. 16 minus 7 is 9, 10 minus 5 is 5. So now 5 here is the answer of the part A of this question. Let's move on to the next part B of the question. B1, use a midpoint Riemann sum with the 3 sub-intervals 0 to 10, 10 to 20, and 20 to 30 to approximate the integration from 0 to 30 of the function m. Show the work that leads to your answer. And part 2, interpret the meaning of this integral in the context of the problem. I have put here the reminder and a diagram and the rule of the Riemann midpoint sum, which is similar to the trapezoidal rule to do an estimation of the area under a curve of a function. Basically, we add the area of 3 rectangles in which the height of each rectangle is the mid value of an interval. For example, for the interval from 5 to 7 here, the mid value is this red column. The value of the function at 6 is the mid value. So we calculate the 3 areas of the 3 rectangles corresponding to the 3 intervals and then add them together. The total area of the 3 rectangles will be approximately equal to the area under the curve. It is not exactly equal to the area under the curve, which is calculated accurately using calculus, using integration mathematical method. But the point is, when we divide the interval to more and more greater number of rectangles with smaller and smaller interval, like 100 rectangle, the sum of those 100 rectangle is very close to the actual area under the curve. So in this question, we are given 3 intervals with the interval width 10 for each interval. So just use the formula of
Riemann sum to calculate this approximation of the integral of the function mt. So it is the area of the three rectangle. The width of each rectangle is 10. Let me put 10 here. And now the value of the function at the mid value of the first interval from 0 to 10 is 5. Mid value is 5. Similarly, the mid value of the second interval from 10 to 20, mid value is 15. And here, mid value is 25. So here we need to use the mid value of 5, the f5, and then plus the interval 10, the width multiplied with f15, and let me replace the f here by the m symbol to represent the number of male births arriving at location, that place or region. So this is m5 mid value, and then 10 multiplied with m15 and plus another 10 times m of 25. Now we just need to take the value m5, m15, and m25 from the table to put in this formula. Here m5 is 7, m15 is 6, and m25 is 2. And then everything we add together, I can make 10 the common factor, and okay, 150 is the final answer. So we've just finished part B1, Let's move on to the part B2. Interpret the meaning of this integral in the context of the problem. The meaning is of this sum is the number of male births which arrive in the region during the interval from 0 to 30 days. Okay. Phần tiếp theo đó là part C của câu hỏi này. The rate at which female births of the same species arrive at the same nesting area in births per day is modeled by the function f defined as follows. Ft equals 0 for the interval from 0 to 15, which is the domain, first domain. And then the function is 18 plus 16 times sine pi over 20t plus 15 for the domain from 15 to 45. So this is a piecewise function, and the second function is a sinusoidal trigonometrical function. How many female births of this species arrive at the nesting area from 15 days to 45 days? Show the setup for your calculations and round your answer to the nearest integer. Thì câu hỏi này là người ta bảo mình tính cái số lượng con chim. We need, okay, những con chim đến nơi này trong khoảng thời gian từ 15 đến 45 ngày. We see that this interval from 15 to 45 is the second domain here. So we don't need to use the first function, which is ft equals 0 for the first domain from 0 to 15 days. Just use the second domain, the second function. And that total number of births, let's say m, is the integration from 15 to 45 of the second function, which is 18 plus 16 sine of pi over 20 t plus 15 then dt. This integration we can do it manually because you study when you have a good background of calculus in pre-calculus, or you can use a calculator because it is allowed, perfectly allowed, which is the fastest method to solve this problem. Just use calculator. Câu hỏi này thì học sinh có thể tính thủ công, nhưng mà tất nhiên là dùng calculator thì sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Và trong số những cái calculator được phép sử dụng thì có TI-84. Bây giờ chúng ta sẽ tính cái integration này. Math, chúng ta vào function math, choose the math here, derivative, finite integration. Okay, enter the lower bound 15, upper bound 45, and then the function 18 plus 16, second function pi here over 20, and then pi over 20. We need to open another bracket behind the pi over 20, and then the variable x, which is t, plus 15, plus 15. Then close the bracket one more time and define the variable we use calculation. We will do the integration. Enter. So this is the answer, 641.86.
using calculator, 641.86. And because we need to round the answer to the nearest integer, so the final answer is 642. Okay, part C completed. The last part of this question, part D, on the interval from 15 to 30, the difference in the rates at which male and female birds on this species arrive at the nesting area can be modeled by the differentiable function dt equal mt minus ft, where ft is the function defined in part C. Is there a time t in the interval from 15 to 20 when dt equals 0? Justify your answer. So we need to understand the meaning of this d function. It's the difference between number of male birth and female birth. So it is the difference, okay, depending on the specific time, like the 5th day or the 10th day, the function d have different value. We need to identify if there is a time, a day, that the difference is 0. Let's focus on the given interval here from 15 to 20, 15 to 20. So that 15, 20 belong to this interval. So we do not need to care about the first interval here and the function 0, Okay, to answer this question, we need to use a theorem called intermediate value theorem, định lý giá trị trung gian. It is stated as follows. If a function f is continuous on the closed interval from a to b and n is any number between fa and fb, then there exists at least one number c in the interval from a to b, so that fc equal n. So let's check some value from the given function d here. For example, when the time is 5 days, let's calculate d at 5, which is m at 5, minus f, the function f at 5. We need to take the value m5 from the table, which is 7, 7. And f5, you need to calculate it in using calculator. Okay, f5, your calculator. 18 plus 16 sine pi over 20. You need to create a table here on using the calculator, so that next time you just need to substitute the value into the table to immediately get the value of the function at different time. Okay, and pi over 20, and then open the bracket. X of us, x is now 5 days plus 15. Okay, close the bracket twice. Here the value 18 minus 18. So the difference is negative 11, which means the number of male births is 11 units smaller than the number of female births. Similarly, let's check the day 20 here. D of 20 equal the male birth at 20 days minus the female birth at 20. Male birth at 20 is 5, and then the female, you count it again, 6.686, 6.686, which is a decimal number. It's not a integer, So this is negative 1.686. We see that the two value is negative 11 and negative 1.686, which is not yet a positive value. There's a change, an increase from negative 11 to this negative value. However, we've not yet get a positive. The most important thing in this question is that we see the word differentiable function here. Hàm số khả vi. Differentiable function means that the function is continuous, which means that the function increases from negative 11 to negative 1.686 here. However, it's not yet increases to 0. We need to check the next value, 25 or 30. Let's check 25. Now, similarly, the value of the difference at 25 days is m of 25 minus f of 25. M of 25 is 2, and f of 25, calculate that. F 25 here is 18, so it is another negative value, negative 16.
let's check the next value, d of 15 here. d15 is m15 minus f15, 2. So the difference is 4. We have a positive value here. This is a sinusoidal function, a trigonometrical function sine. It increases and decreases periodically. Therefore, the difference between number of male and female can vary in two directions, increasing or decreasing. It's not only one direction, not monotonic. Okay. Therefore, between these values, from negative value to positive value, there is a value that the function, the difference between the two, the male and female birth, can be 0. Okay, so we can write the conclusion. D of 5, which is in 11, D5, which is negative 11, is smaller than 0 and smaller than D15, which is 4. So there is a value, a time, at least one time, which is 1 day, 1 day, that the number of the difference of the birth, male and female, is 0 between these two values, 4 and negative 11. Okay, so this is the whole solution of this question 1. Thank you very much for spending your time and watch this video. If you have any requests or question, just leave a comment or contact me directly with the phone number provided in the description of the video. Thank you very much.